Xin chào bà con. Lúc này bận rộn quá bà con ơi, không có thời gian đi quay video cho bà con xem. Thì cái tháng 2, tháng 3 vừa rồi á, năm 2021 thì tiểu bang Texas đã hứng chịu một cái trận bão tuyết khủng khiếp, lớn nhất trong lịch sử nước Mỹ, đã gây thiệt hại rất là lớn cho người dân xứ sở này. Thì cây cối lúc đó nó cũng chết hết rồi mọi người. Thì gia đình mình cũng đem vào nhà được một số cây, còn một số cây thì phải trồng mới lại. Nhưng mà nhà mình thì rất là thích trồng hoa. Hôm nay thời tiết rất là tốt, ra vườn thấy hoa nở rất là đẹp. Mình review cái vườn hoa nhà mình, vườn cây cối nhà mình cho mọi người xem ha. Bây giờ mời quý vị cùng theo mình ra vườn hoa nha.